Xin các bạn đã quay trở lại với series hướng dẫn ghép lời chi tiết, và sau đây sẽ dẫn các bạn chơi bài 60 năm cuộc đời với điệu bossa nova. Cách đánh điệu bossa nova, chúng ta sẽ đánh móc là bùm check, bùm bùm check, đập check, bùm check, bùm bùm check, đập check, bùm check, bùm bùm check, đập check, bùm. Sau khi quen tay, các bạn hãy tăng dần tốc độ lên để cho cái tiết tấu nó vui nhộn hơn. Điệu như này. Các bạn hãy nhìn mũi tên ở trên hình. Bùm chép, bùm bùm chép, đập chép. Xuống, lên, xuống, xuống, lên, đập, lên, xuống. Lên, xuống, xuống, lên, đập, lên, xuống. Lên, xuống, xuống, lên, đập, lên. Các bạn có thể xem kỹ hơn cách đánh điệu này bằng cách bấm vào phần mô tả đường link các điệu đệm hát cơ bản và tìm điệu bossa nova. Hợp âm sử dụng trong bài này chúng ta chỉ có 3 hợp âm thôi. Đấy là đô trưởng, pha trưởng và son trưởng. Cách bấm hợp âm các bạn phải nhìn tọa độ ở trên hình. Bây giờ sẽ ghép chậm từng đoạn để các bạn tiện theo dõi, và các bạn hãy nhớ like và subscribe kênh của mình để có thể xem các bài hướng dẫn mới nhất nhé. Em ơi có bao nhiêu 60 năm trong cái đoạn này đây là chỗ vào lệch bát nhé. Các bạn cứ nhìn kỹ trong sơ đồ. Thế đoạn này chúng ta sẽ chuyển sang đánh quạt để dồn cái bài chúng ta dồn dập hơn. Còn nếu các bạn muốn chơi đơn giản thì chúng ta chỉ cần đánh móc từ đầu đến cuối cũng không sao hết. Đây, chơi quạt ở tốc độ chậm trước. Chơi bài 60 năm cuộc đời với điệu bossa nova. Hy vọng các bạn hãy chơi được bài hát này sau khi xem xong clip. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn những bài dẫn tiếp theo. Chào các bạn, vừa đàn vừa hát các bài hát yêu thích không phải là quá khó, chỉ cần kiên trì rèn luyện trong một vài tháng. Tuy nhiên, trên thực tế thì có khá nhiều người có thể chơi được điệu, chuyển được hợp âm thành thạo, nhưng khi hát vào lại hay bị lệch, không khớp nhịp hát với cả nhịp đàn. Chính vì thế mà mình đã suy nghĩ và sáng tạo ra cái kiểu hướng dẫn ghép lời chi tiết này, và với mục đích là giúp cho những ai gặp phải những cái vấn đề mình vừa trình bày trên có thể sửa chữa và hát đúng giai điệu bài hát cùng với đàn. Cách hát của một bài hát thì nó rất là đa dạng, tùy vào người hát có thể ngân nghỉ hay feel những cái chỗ khác nhau. Tùy vào những các bản phối này, là những cái cảm xúc khi chúng ta hát, và cái trong cái bài hướng dẫn hoặc là trong cái tài liệu mình thì mình sẽ làm một cái cách hát đơn giản nhất và giống với bản gốc nhất cho các bạn có thể tham khảo. Hy vọng các bạn có thể chơi được các bài hát mẫu và sau đó là chơi các bài hát tương tự. Cách sử dụng cái tài liệu này thì nó cũng không quá phức tạp đâu. Nó thiên về thực hành điệm hát. Các bạn chỉ cần theo dõi kỹ cái sơ đồ mà mình đưa lên trên YouTube hoặc trong các cuốn tài liệu. Và khi hướng dẫn thì mình đều hát ghép lời vào với tốc độ là tương đối chậm để các bạn dễ dàng theo dõi hơn. Và khi chúng ta chơi được chậm rồi, có thể không cần nhìn nhiều tài liệu thì chúng ta có thể
đánh nhanh lên và dần dần các bạn có thể quen được cái nhịp của bài hát. Và từ 1-2 bài ban đầu quen thì chúng ta có thể chơi được rất nhiều bài tương tự với các điệu đó hoặc là các điệu khác cũng như vậy thôi. À, cái bộ giáo trình này của mình thì có những cái điệu thường dùng, ví dụ như là điệu van, điệu slow rock, bolero, slow ballad, slow surf và disco. Và mình sẽ cố gắng dần dần mở rộng ra thêm được nhiều điệu hơn nữa. Hy vọng các bạn tiếp tục ủng hộ mình để có thể giúp mình có thêm động lực để tạo ra nhiều cái bài và những cái video hướng dẫn tiếp theo. Chào.